Fito Bimbi Appetito, siro ăn ngon 3 tác động, nhập khẩu nguyên hộp từ Italy. Ồ thôi cũng đến lúc rồi, đến lúc mình đi ngừa thai rồi, em đi lên bệnh viện. Thì lúc đó bác sĩ kêu là em muốn đặt vòng thì em phải đợi khi em có kinh mới được nha bé. Xong rồi cái em cũng đi về, cái xong mấy bữa sau em đi lên. Đó, xong rồi em siêu âm tiếp, xong bác sĩ kêu chúc mừng em nha, em có bầu rồi. Hai vợ chồng tới cái ngày mà trước khi đi đẻ là cũng dắt nhau vô bệnh viện. Mà nhìn hai đứa y chang như là cái đôi sinh viên lầm lỡ chị. Đôi sinh viên lầm lỡ, bây giờ trốn cha trốn mẹ đi đẻ vậy đó. Ai cũng nói trời hai đứa này nhìn nó non dữ ta. Tại sao mình không đi với một cái gương mặt ngời ngời khí thế rồi lên? Nhìn em nó lủi lủi vậy đó chị. Trời ơi, xong thấy hai trẻ ăn với mình, trời chắc mình cũng là đứa trẻ măng nhất ở đây. Vừa đi vừa còn ngó nghiêng theo kiểu có ai phát hiện ra mình không? Cái lúc mà lấy em bé ra xong cái chồng trời mừng quá em ơi, trời con mình kìa. Trời máu ghê quá. Trời sao muốn khóc mà anh khóc không được á em ơi. Anh muốn khóc mà mình khóc được nhưng mà anh xúc động lắm á. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Tâm Tình Bỉm Sữa ở phiên bản chat với mẹ Bỉm Sữa. Chương trình được phát sóng vào lúc 21 giờ 15 phút trên kênh HTV9 vào thứ Tư hàng tuần. Và cũng xin được gửi lời cảm ơn đến nhãn hàng Fito Bimbi Appetito, siro ăn ngon 3 tác động được nhập khẩu nguyên hộp từ Italy đã tài trợ cho chương trình. Và người bạn đồng hành với Ngọc Lan không ai khác đó chính là tiến sĩ tâm lý Tô Nhi A. Xin chào tất cả mọi người, xin chào Ngọc Lan. Chị ơi, em bảo đảm cái số ngày hôm nay là hai chị em mình không có cửa nói chuyện. Ủa có số nào được nói chuyện đâu em? Không, mình không được hỏi luôn á chị. Cái gì? Mình không được hỏi luôn. Bởi vì chúng ta sẽ mời trở lại gian bếp này, hay nói đúng hơn là mời trở lại với chương trình này một nhân vật rất quen thuộc. Tức là mình ngồi im mình lãnh lương thôi đúng không? Mình chỉ ngồi im lãnh lương, quyết định việc nhẹ lương cao nha. Xin mời khách mời bước vào gian bếp ạ. Đỏ thì thế luôn mấy chị nghĩ. Hello chị Lan, hello chị Tô Nha. Đổi ghế. Đổi ghế. Để tôi ra đó tôi ngồi cho. Thanh Trần được biết đến là một vlogger kiêm hot mom nổi tiếng trên mạng xã hội hiện nay. Với cách nói chuyện thú vị, duyên dáng, cô nàng có lượng người theo dõi rất lớn trên YouTube và Facebook. Năm 2018, Thanh Trần kết hôn cùng Khánh Đặng. Cuộc hôn nhân của cô nàng và ông xã thu hút sự chú ý của nhiều khán giả bởi sự đáng yêu và dí dỏm của cặp đôi. Bắt đầu câu chuyện bằng cái mục gì nè, nhớ không? Phát hiện mang bầu. Đó. Trời ơi. Đó, tự em nói đi em. Đó. Bé đầu tiên thì là lúc đó em chỉ mới có 21 tuổi thôi. Em với chồng mới quen được cỡ 4 tháng. Xong rồi cũng ăn kem trước cổng. Khánh cá chép đó. Điều này cũng hơi vội vàng. Xong rồi cái tự nhiên em thấy bị trễ. Và em đòi là cho tao đi bệnh viện đi. Xong rồi cái chồng em không, đừng đi bệnh viện, ở nhà không có đi đâu hết trơn. Làm như sợ em đi bỏ hay gì, tưởng em đi bỏ hay gì. Nó không, tao kiểm tra đàng hoàng. Xong kêu không, để anh kiểm tra cho. Xong chạy xuống nói với mẹ chồng em, mẹ Dương Thanh có bầu đó, mẹ mua em mua nghe. Xong rồi cái mẹ em cầm cái que lên trên lầu, con gái hãy thử trước mặt mẹ đi con. Là để anh lo giữ chưa? Là để anh lo, là cuối cùng là xuống nói mẹ đi mua que thử thai. Là lo giữ chưa? Trời đất ơi, rồi sao? Xong rồi cái trời, lúc đó là chồng em với mẹ chồng em là đứng trước cửa nhà vệ sinh luôn. Xong rồi em đóng cửa lại em thử. Xong rồi tới hồi mà em lấy ra mẹ em cầm nhìn, con đã sẵn sàng chưa? Đó là lúc đó là hai dập luôn rồi. Tại sao câu đó không phải do ông Khánh nói? Nói chung là phản ứng ông Khánh như thế nào? Phản ứng Khánh biết biết ngay có bầu, biết bởi vậy đâu chơi đâu cũng như là cứ sợ em làm cái gì á, mà sợ em không chấp nhận chồng em hay sao đó, không chấp nhận có bầu với người đàn ông này được á, giống vậy á chị. Và thế là đám cưới diễn ra rất nhanh chóng. Vì mẹ hay vì ông Khánh? Em cũng không biết nữa, vì cái duyên số đó chị. Đôi khi tự nhiên quen ai lâu quá trời không cưới, mới quen Khánh có 4 tháng cũng bầu cưới luôn. Và tới đứa thứ hai thì đứa thứ hai là lúc đó là do em chủ quan, em mới đẻ đứa thứ nhất xong em nghĩ rằng là cơ địa của mình nó đang còn đang cho bé ti, đang tái cấu trúc đồ. Có nghĩa là em nghĩ chắc là cái tử cung của mình sẽ không đón nhận một ai vô nữa, và chồng em cũng nghĩ như vậy. Đó, cái xong sau đó em thấy là thôi cũng đến lúc rồi, đến lúc mình đi ngừa thai rồi, em đi lên bệnh viện. Thì lúc đó bác sĩ kêu là em muốn đặt vòng thì em phải đợi khi em có kinh mới được nha bé. Xong rồi cái em cũng đi về, cái xong mấy bữa sau em đi lên. Đó, xong rồi em siêu âm tiếp, xong bác sĩ kêu chúc mừng em nha, em có bầu rồi. Lúc này bác sĩ sẽ nói gì nè, em muốn ngừa thai thì em phải đẻ cái thai này ra đã. Đúng rồi đó. Giờ đẻ đứa này xong đi ngừa cũng được. Lúc đó cảm giác sao Thanh? Ủa gì á, mới vừa đẻ xong bây giờ có bầu nữa vậy trời. Nó trời là hốt bạn liền luôn á, mới vừa không giúp mổ xong là cách cỡ khoảng 5 hay 6 tháng sau là em dính bầu nữa. Xong nó chết rồi, kiểu này có khi nào test chích mổ không. Xong nó bác sĩ kêu là
tính ra con đứa này nó cũng khôn, nó đậu ở xa vết mổ nên là không sao đâu bé ơi. Phản ứng của Khánh lúc này thế nào? Khánh kêu thấy chưa, anh nói rồi mà, anh nói đi ngừa trước đi, em đi chịu đi ngừa. Cũng anh, trời đất ơi, Khánh chồng em giống như là ba đời nhà tôi đi canh ngày an toàn nhá, canh lúc nào cũng chật hết trơn. Canh lúc nào cũng chật hết trơn. Canh lúc nào cũng chật hết trơn. Không có cho Khánh chơi cổ phiếu nha. Canh mã nào là mã đó đau đó. Đó, bởi vậy ơi. người ta nói là em đẻ tới 5 đứa lận. Bạn đông con. Đông là bao nhiêu? Phải quanh quẩn con số 5. Nhưng mà 5 là chưa đạt, KPI là 5. Quanh quẩn con số 5 thì chị nghĩ số 3 với số 5. Khoan, hiểu đúng nè. Trong là có thể là 4 hoặc 6. Đúng, trong khái niệm toán học quanh quẩn ở đây được coi là cộng trừ 2. Được coi là cộng trừ 2. Vậy thì hoặc là 3, 2 là 7. hoặc là 7. Ồ, em nghĩ là 3 thôi chị ơi. Thôi 3 chị ơi. Phải ghê quá chị à. Vậy rồi em có kế hoạch gì chưa? Cái lần mà thứ hai em đi đẻ em đã nói với bác sĩ là không hẹn lại bác sĩ lần sau đâu ạ. Thì bác sĩ kêu là thôi em triệt sản đi. Lúc đó là em cũng suy nghĩ đúng rồi đó chị, phải triệt sản rồi chứ không thôi là có bầu nữa. Sau em gọi điện cho mẹ. Bác sĩ nói con là con muốn triệt sản không, bác sĩ sẽ triệt sản free trong cái lúc mà con mổ. Xong rồi mẹ em kêu mày điên hả, mày chó cái gì mà đi triệt sản. Là sao vậy ta? Biết bao nhiêu phương pháp người ta mà không làm mình đi triệt sản mà biết ảnh hưởng nữa, mày lắm không? Mà người ta nói phải đức năng thắng số. Thế thì cái đức đó là gì? Là bớt chửi chồng chẳng hạn. Không, em nghĩ là có thể nhận chồng làm con trưởng. Nó cũng quanh quẩn con số 5. Hợp lý nha. Em hỏi đi, em hỏi Khánh đi. Khánh ơi, anh có đồng ý không? Chiều nay em sẽ sang tên. Anh sẽ thành trưởng AK. Đứa đầu thì em không có ngán cái gì hết, ngược lại em rất khỏe luôn. Em đi du lịch Ta Bà khắp xứ, em đi cầu khỉ, em leo cây, em lội nước, em làm rất là nhiều thứ vận động đó. Tới đứa thứ hai thì em đi bên Thái, em đi vòng rồi em đi quá trời đi luôn. Xong rồi cũng có hơi động thai xíu nhẹ. Vậy thì hồi nãy khi mà em nói là mình làm gì để nuôi con đây, cái lịch trình công việc của em trong từng cái thai kỳ nó như thế nào? Rất là may mắn với em, đó là trời ban cho em một cái năng lượng, một định luật bảo toàn năng lượng. Cái này chị xác nhận. Năng lượng từ lúc mà không đẻ tới khi mà có bầu, tới khi đẻ thì em vẫn như vậy. Người ta nói là người ta thấy mấy cái mẹ khác là hay bị trầm cảm sau sinh, người ta có đặt dấu chấm hỏi là em có bị tăng động sau sinh không. Thì em cũng biết sao, như là cái công việc của em nó vẫn tiếp diễn bình thường, không có gì hết trơn. Em thấy em vẫn rất là vui vẻ, vẫn có thể làm công việc xuyên suốt hết trơn. Tại vì em là trụ cột chính trong gia đình. Nên là em luôn luôn là phải cố gắng nỗ lực để mà làm việc. Trong cái lúc mà mang thai em không có khái niệm mà nghỉ thai sản hay là ở cữ quá lâu hay gì hết trơn. Lúc nào cũng phải làm giống vậy. Nhưng mà cũng may cho em là giống như là người em không có bị bất cứ vấn đề, không có bị mệt mỏi, không có bị ủ dột hay là sao trong lúc mà mình mang bầu hết trơn. Chị nghĩ là do cái năng lượng của em á, cái năng lượng của em và cái tinh thần của em sẽ kéo cái sức khỏe của mình, nó sẽ không làm cho mình bị thụ động, rồi không làm cho mình cảm thấy là mình mệt mỏi á. Và hơn nữa là cái người bạn đồng hành với em rất là quan trọng, là cái người luôn tạo cho em một cái cảm giác rất là thoải mái để mà em sáng tạo cái nội dung của mình. Cái đó nó quan trọng đó. Nhưng chị không biết chị có chủ quan hay không, thực ra là vừa là đã từng làm việc chung, cũng có theo dõi thường xuyên trên các trang mạng xã hội. Thì ở Thanh á thì chị lại có một cái suy nghĩ khác đó Lan. Tức là trong chuyên môn nó sẽ có một cái chứng rối loạn tâm lý mà tụi chị ngày nay thì mọi người hay biết đến nó bằng một cái cụm từ đó là trầm cảm cười. Đó là cái dạng thực ra mình có mỏi mệt với cuộc sống, mình cũng có cảm thấy cô đơn, mình cũng cảm thấy rất là áp lực. Nhưng cái trưng trổ hình ảnh của mình ra bên ngoài nó không phải là cái sự ủ dột như cái kiểu trầm cảm mà chúng ta vẫn hay biết từ trước đến giờ. Và cái thứ hai là bản thân cái người bị trầm cảm cười chứ không phải là họ cố cười đâu nha, mà nó nguy hiểm ở chỗ này nè. Ví dụ như sáng thức dậy em có mệt, em có nhìn thấy những áp lực về kinh tế, em nhìn thấy những cái gánh nặng mà mình phải mang, nhưng tự nhiên em nhìn qua con em chẳng hạn, cái em thấy niềm vui của mình đây nè, rồi em vô em đánh răng em rửa mặt, cái em cũng cảm thấy là mình có tiếp thêm được một chút năng lượng. Mình nhìn lịch làm việc ngày hôm nay cái mình cảm thấy mình có công việc rồi nè, cái tự dưng em có năng lượng nha. Em tưởng đó là em đang tự chữa lành cho mình. Cũng là có, nhưng vấn đề là vậy nè, cái câu chuyện nó không có được bền vững. Nó không phải là một cái năng lượng mang tính bền vững để mình luôn duy trì được rằng là mình có mục tiêu sống nè, mình có công việc nè, mà nó sẽ ngay lập tức bị cạn kiệt khi em rời khỏi những cái điều đó. Rồi khi em chạm vô em lại được xốc vác cái năng lượng của em lên, và nó liên tục như vậy. Nó cũng là một dạng khó khăn về tâm lý. Và điều này
đến một lúc nào đó nếu như nó vượt khỏi cái khả năng chịu đựng của chúng ta thì thông thường á, những cái người mà bị trầm cảm cười họ có thể lựa chọn những cái diễn biến nó rất là tệ, và những người xung quanh thường sẽ rất ngạc nhiên với những cái ca này, không ai hiểu hết. Nhưng mà thực ra chỉ có cái người đó họ mới như vậy thôi. Thì chị cũng không biết là có thể do chị quá nhạy cảm hay không, nhưng mỗi lần mà nghĩ tới trầm cảm cười, các chị hay nghĩ tới con bé này. Thì thực ra bây giờ em tự đánh giá lại vấn đề của mình đi. Thật ra từ đó giờ em làm cái người mà trụ cột chính trong gia đình, thì em nghĩ là mình không được phép nghỉ ngơi. Em nghĩ là mình lúc nào cũng phải mạnh mẽ để mà mình đương đầu, để mình còn có thể lo cho gia đình. Cho nên những lúc mà em cảm thấy mệt mỏi, em nhìn lại em thấy ủa giờ mình có con mình cũng may mắn hơn nhiều người. Nhiều người ta muốn có con mà không có, mình có con thôi mình cũng phải cảm thấy mình may mắn. Rồi xong mà em nghĩ là trời sao giờ vừa có bầu vừa phải làm mệt người ta. Không, mình có công việc làm là mình mừng hơn người ta rồi. Xong là em cứ tự sốc dậy tinh thần của mình liên tục. Nhiều lúc cũng thấy áp lực, tại sao mình không nghĩ ra được cái kịch bản nào, hay là do mình có bầu xong rồi nó thay đổi nội tiết của mình, hay sao mà giờ đó mình không nghĩ ra được gì hết. Xong rồi hồi phải ráng thôi. Bây giờ mà mình buồn cũng không được, mình phải cố gắng thiệt là vui. Mình vui nó sẽ thành cái thói quen, rồi xong mà mình còn phải lo cho gia đình mình nữa, chứ không thể nào mà mình gục ngã lúc này được. Xong rồi từ lúc đó em giống như là trở thành liên tục, cứ phải tăng động liên tục. Đúng rồi. Vậy thì lời khuyên cho Thanh nè, em được buồn nha, em được khóc nha, em được một vài ngày mà em công bố với mọi người về một Thanh Trần rất khác, rất mệt đó, em cần có những cái lúc như vậy. Ok. Fito Bimbi Appetito, siro ăn ngon 3 tác động, nhập khẩu nguyên hộp từ Italy. Bà này bà đi đẻ lần nào cũng rộn ràng hết. Cái đứa đầu em đi đẻ thì em nghĩ rằng là sẽ có những cái review đi đẻ ở trên mạng, và em lên em search review đi đẻ nhưng không ai review hết. Và em quyết định em sẽ là người đầu tiên review cái chuyện này. Đó, xong rồi cái bữa mà đi đẻ, em đẻ mổ mà hai vợ chồng tới cái ngày mà trước khi đi đẻ là cũng dắt nhau vô bệnh viện, mà nhìn hai đứa y chang như là cái đôi sinh viên lầm lỡ chị. Đôi sinh viên lầm lỡ bây giờ trốn cha trốn mẹ đi đẻ vậy đó. Ai cũng nói chọn hai đứa này nhìn nó non dữ người ta. Tại sao mình không đi với một cái gương mặt ngời khí thế đồ lên? Nhìn em giống lủi lủi vậy đó chị. Trời ơi, xong thấy ai trẻ măng với mình, trời chắc mình cũng là đứa trẻ măng nhất ở đây. Vừa đi vừa còn ngó nghiêng theo kiểu có ai phát hiện ra mình không? Vô trong bàn đẻ thì bác sĩ có gây tê tủy sống cho em. Mà lúc sau tự nhiên lúc mà rạch bụng em thấy hơi đau. Cái càng em thấy càng đau hơn nữa. Ủa bác sĩ ơi sao đau quá vậy? Chứ rồi sao đau quá vậy? Bác sĩ nói đau hả? Đau lắm. Xong cuối cùng em bị gây mê luôn chị. Rồi em không biết cái quá trình đẻ nó như thế nào luôn. Cái lát hồi sau em mở mắt ra em thấy bên phòng khác, em nói chết rồi đẻ chưa? Em để tay lên bụng thấy sẽ đẻ rồi. Ủa con đâu? Con mình đâu? Ủa chị con em đâu chị? Bé bị vàng da nên đi chiếu đèn rồi. Thế là em phải cách xa con trong khoảng cỡ 5 ngày để bé đi chiếu đèn. Và sau đó em còn biết thêm một tin nữa là đi chích cái máu ở gót chân á, là con của em nó bị thiếu men G6PD. Thì em lên em search thì mới biết rằng là cái bệnh này là cái bệnh mà dễ bị tan máu nếu mà sử dụng những cái loại như là đậu hạt đậu fava nè, đậu nành, rồi blueberry, rượu vang, những cái đó là sẽ khiến cho bé bị tan máu. Và có cái trang kim ác lắm chị, nó kêu là nó sử dụng nhiều có thể gây tử vong. Trời ơi em khóc quá trời khóc, em khóc điên, khóc dại, khóc khùng. Nó trời ơi chết rồi, bây giờ làm sao đây, cuộc đời của nó không bao giờ mà được đụng tới mấy cái này, làm sao mà được bây giờ. Rồi trời ơi, xong cái em nghĩ là chắc là nghiệp của em. Không, nó chết rồi, trước đây mình đã làm cái gì sai nào nên bây giờ nó mới xảy ra tới con của mình. Lúc đó em suy sụp kinh khủng luôn, mà xong còn thêm một cái nữa là con em nó có một cái bớt ở ngay cái miệng. Rồi em nói trời, vậy là mình khẩu nghiệp lắm hay sao bây giờ con của mình nó bị cái bớt ngay miệng, trời ghê quá, sợ quá, trời ơi ôi ông trời ơi sợ quá. Xong rồi em đi ở tùm lum chùa hết trơn, cầu xin cho con của em nó bị đỡ cái bệnh này lại một chút. Xong rồi cái em gặp bác sĩ nói là cái bệnh này nó sẽ theo suốt đời, nhưng mà cũng không có sao, đừng có lo lắng quá, thì khi nào dùng cái lượng quá lớn thôi thì nó mới hơi ảnh hưởng, không sao đâu. Cũng trấn an em này nọ. Khánh thì kêu là có gì đâu em, thì giờ bệnh như vậy thì mình kỹ cho con thôi. Ví dụ con đi học thì mình nói với cô giáo, rồi mình nói với nó sau này thấy cái món mà sữa đậu nành rồi nước tương là con đừng ăn nha con, thì mình lạc quan lên em, có gì đâu mà sao em buồn dữ vậy. Rồi ví dụ cái bớt của nó đi mai mốt nó lớn, mình hỏi ý nó muốn xóa không muốn xóa, mình vẫn đi xóa, có gì đâu buồn dữ vậy trời. Em suy nghĩ thôi cũng được, tính ra chồng mình nó cũng lạc quan thôi, cũng có giá trị lắm, cũng có giá trị vào những lúc này. Ok thôi cũng nên bớt buồn phiền lại để còn lo cho con nữa. Rồi cuối cùng nãy giờ có review đi đẻ chưa? Thì đó là đi đẻ lần đầu là vậy đó chị. Là có review không? Rồi có làm review không? Có, em có quay clip review hành trình đi đẻ đó chị. Rồi cái lúc mà chụp mê thì ai review, ai quay? Thật ra thì lúc đó là skip qua cái đoạn là tao chụp mê rồi nha. A few minutes later là qua cái đoạn là thì ủa đẻ chưa? Đẻ rồi. Rồi thế thì cái lúc mà lần đầu tiên thấy con nè, lần đầu tiên thấy con nó thiệt nhìn nó xấu quá.
xấu quá luôn, nhìn ngửa đen thù lùi, mặt nó nhăn tùm lum lá trơn. Chồng em đưa hình em coi, nó lấy trên mạng. Không tin đó là con mình. Không tin đó là con mình. Nó nói trời sao nhìn nó kỳ cục dữ trời, thấy bé trên mạng nhìn đẹp gái quá trời, đẹp trai mà sao con mình mặt nhăn nhó này kia. Xong Thánh mới kêu là không tin ông dắt xuống dưới đi thăm con, xuống dưới thăm con. Trời đất ơi, thương gì đâu. Em ở trong cái khăn nhìn em xong cười, cái em cũng yên tâm. Thấy bây giờ mình làm mẹ rồi thì em nghĩ rằng là mình cũng không còn được sống những cái ngày trẻ trâu nữa. Mình phải cố gắng, mình phải lo cho con một cuộc sống thật đầy đủ nhất có thể. Tại vì hồi trước đây em nghĩ rằng là mình đẻ ra xong rồi ngoài mình lo ra còn có ông bà lo mà lo gì. Xong rồi em nghĩ là không, mình là mẹ nó, mình phải lo cho nó tới giây phút cuối cùng. Dù cho có phải làm gì đi chăng nữa, mình vẫn phải cố gắng để đức cho con, cố gắng lo cho con. Và từ lúc đó em ý thức nhiều hơn trong cái việc là mình phải làm từ thiện, tích đức, xong rồi phải giảm bớt những cái chuyện mà em cho rằng đó là tạo nghiệp. Đó là sự biến chuyển của em thôi. Biến chuyển của người đàn ông bên cạnh em thì có ý thức được về vai trò làm cha giống như em không? Thật ra lúc đó chồng em cảm giác giống như là không có muốn ẵm con em luôn. Ẵm con em xong là trả lại liền. Xong rồi đưa cho mẹ chồng em ẵm, là đưa cho mẹ ruột, rồi xong rồi đưa cho vợ. Rồi chồng em chỉ có nằm đó dòm vậy thôi. Rồi xong ví dụ cần mua gì kêu chồng em đi mua xong rồi về. Chứ không có gọi là chăm sóc vợ như em tưởng tượng. Em có buồn về cái đó không Thanh? Em thấy như là chồng em vẫn còn trẻ. Em nghĩ rằng là vợ chồng bằng tuổi thì thường người vợ sẽ trưởng thành nhiều hơn. Còn chồng mình thì mình cũng không có bắt là chồng mình phải trưởng thành hơn được. Mẹ chồng em cũng có an ủi thôi kệ đi con, từ từ đi, con mình nó lớn rồi chồng mình nó sẽ lớn theo. Sẽ lớn theo. Em cũng nghĩ là thôi kệ, giờ mình cũng may mắn có mẹ chồng, có mẹ ruột lo rồi, chồng mình có lo hay không cũng không sao, kệ chồng em giống như là đứng ở phía sau cổ vũ này nọ thôi. Chứ còn chăm sóc con thì theo em thấy là chồng em lúc đó không có chăm gì. Rồi tới bạn thứ hai thì sao? Tới bạn thứ hai thì cũng mừng. Tới bạn thứ hai là bé gái. Chồng em rất là thích con gái, và thế là chăm em ở trong khoảng thời gian ở cữ tầm đâu đó 5-10 ngày. Và sau đó là tiếp tục để mẹ chồng chăm em. Nếu cái đoạn đi đẻ bạn thứ hai thì mình có bị chụp thuốc mê nữa không? Dạ không. Thế là em đổ ở bệnh viện khác. Xong rồi em nói là trước đó là em đã từng bị kháng gây tê rồi. Thì bây giờ em hỏi là bây giờ gây tê bên đây có ok không? Thì bên họ cam kết là được, không sao, sẽ cho chứng kiến nguyên một cuộc sinh nở. Có muốn đem chồng vô không? Muốn đem chồng cho chồng vô luôn. Xong em cũng kêu với chồng, ê vô coi em đẻ đi, có gì đồng hành rồi nọ kia. Xong thôi sợ máu lắm em ơi, vô mình em đi ghê lắm. Trời gì ba, trời đất ơi, ủa anh ngọn ngay đầu em mà chứ không phải ngọn ngay đuôi đâu mà sợ. Nhưng mà lẽ không, thôi được rồi đến vô với em. Xong rồi vô, lúc đó là em thấy là chồng em cũng run nọ. Cái lúc mà lấy em bé ra xong rồi cái chồng trời mừng quá em ơi, trời con mình kìa, trời máu ghê quá. Trời sao muốn khóc mà anh khóc không được á em ơi. Anh muốn khóc mà anh khóc được, nhưng mà anh xúc động lắm á. Đề nghị làm cái lễ thân phong thành trưởng AK, trưởng hoàng cái thái tử gì đó cho chồng em đi nha. Anh muốn khóc lắm mà anh không được. Muốn khóc lắm mà xong khóc không được, nhưng mà nói chung là anh vui lắm á, anh tự hào về em lắm. Ráng lên em. Vậy đó. Xong rồi công nhận giả trân thiệt luôn á chị, thiệt. Không phải giả trân đâu, chắc có thiệt đó. Chắc cũng có, nhưng mà sao không khóc ta? Không phải, thì kiểu như là Khánh nó sợ em không nhìn thấy được cái tình cảm, cho nên nó phải nói ra là nó muốn khóc lắm, nhưng mà là nó sợ quá, nó không khóc được đó, vậy đó. Nhưng mà qua đứa thứ hai thì có tắm cho con. Đó, thấy không, người ta trưởng thành lên mỗi ngày. Là chồng em á chứ không phải con em nha. Là tắm được mấy lần? Tắm cũng khá là nhiều lần. Và sau đó an toàn không? Có World Cup chồng em bỏ em ở nhà đi coi World Cup. Em ở nhà với mẹ em nhớ cái tối hôm đó là em gây với mẹ chồng em luôn. Em nói là trời mẹ con sao chứ tự nhiên giờ con ôm con của con ở đây mà chồng con lại đi coi World Cup, vậy là mẹ thấy vậy sao được, sao tự nhiên nó đi chơi được mà con đâu được đi chơi đâu, không đi về nhà mẹ con đây. Rồi cái mẹ em kêu không, con không có đi đâu hết trơn á, con ở đây, bây giờ chồng con không lo được thì mẹ lo cho con. Nó nói không, con đừng mẹ lo cho con, muốn chồng con lo cho con. Xong rồi cái mẹ mới kêu là để mẹ gọi về, Khanh đi về liền, để cho vợ ở nhà vậy là sao, đi về liền, lo cho vợ liền. Xong cái chồng anh cũng về đó. Kiểu em thấy chồng em giống như là phải đợi tới khi mà chuyện phải căng thì căng rồi mới chịu gọi là quay về lo cho vợ. Chứ lúc đó chồng em vẫn còn khá là trẻ con đối với em. Có còn đi coi World Cup nữa không? Năm nay không có World Cup chị. Chứ có chắc cũng đi. Có chắc cũng đi á. Không, bây giờ chuyển sang pizza rồi chị. Chuyển sang đi pizza rồi, lúc không có bầu hay đi pizza lắm. Chị thấy rõ ràng trong hành trình của em á, cái sự đồng hành của Khánh nó rất là ít.
thì em có bị stress vì cái việc đó hay không? Tại vì ba mẹ chăm đó là một chuyện, mẹ chồng chăm đó là một chuyện, nhưng bản thân người phụ nữ lúc nào cũng muốn có người đàn ông bên cạnh mình hết. Có bao giờ em cảm thấy em muốn từ bỏ hết mấy cái chuyện này không? Cũng có lúc chị em nghĩ lúc đó là mình gọi là tận cùng với sự bất lực luôn rồi. Lúc đó em đẻ xong là em cảm thấy mình sung sướng, tại vì em đẻ xong là ba chồng qua nấu ăn cho em mỗi ngày. Mẹ chồng thì giữ bé đầu tiên, giúp việc thì phải giữ bé thứ hai, còn chồng em như ở một cái ốc đảo riêng vậy đó. Chồng em như một cái thế giới riêng, sáng nào cũng đi làm tới chiều về xong rồi bấm điện thoại ăn cơm, bấm điện thoại xong rồi ngủ chung với đứa thứ hai, sáng rồi lại tiếp tục cứ vậy. Xong rồi em lại cảm thấy sao tự nhiên em cảm thấy có mình. Xong em nghĩ là thôi kệ, con mình thì mình nuôi mình chăm thôi, có gì đâu. Xong em lại suy nghĩ tại sao lại vậy ta, mình cũng kiếm ra tiền, mình cũng tự lập, mình cũng tự chăm con, bây giờ vai trò của chồng mình là gì? Đúng. Xong em lại suy nghĩ là không, chồng mình đã đồng hành với mình suốt những năm tháng vừa qua rồi, chồng mình cũng cần có cái sự nghiệp riêng. Chứ mỗi lần mà ai hỏi chồng em làm gì, xong chồng em kêu là em phụ vợ, cái cảm giác chồng em bị quê hay sao đó chị. Xong lại muốn chứng tỏ là mình có một cái sự nghiệp riêng. Tự nhiên cái chồng em đòi khởi nghiệp, và bỏ em ở nhà để đi ra tuốt ngoài Đà Nẵng, Quảng Nam rồi nọ, đi tìm hiểu nhập nguồn hàng này nọ thứ. Xong rồi em ở nhà, xong rồi em suy nghĩ thôi kệ, giờ mình ráng để thông cảm cho chồng thôi, chứ bây giờ mình cũng không thể ép một ai đó mà cứ đứng sau mình hoài được. Em nói với chồng em đó là lần này em mang thai là anh ít nhất phải dành ra 3 tháng cuối đó mà anh dành thời gian cho em. Xong rồi anh biết mà, xong cuối cùng đi làm đi qua chỗ làm, xong như vậy làm chỗ làm đi về suốt 3 tháng, xong cuối cùng dành cho em 3 ngày cuối cùng trước khi lên bàn đẻ nha, là mới dành thời gian cho em. Rồi sau đó lúc mà em ở trong bệnh viện thì là chồng em ở lại đêm đầu tiên, còn 2 đêm sau là về nhà ngủ. Tại vì có em với mẹ của em ở trên bệnh viện thôi, thì cũng cảm thấy tủi thân. Nhưng mà khi mà em đề cập với chồng em á, thì chồng em nói là em thông cảm đi, chứ bây giờ anh không phụ em thì hôm nay em cứ một mình em kiếm tiền em lo cho mọi người vậy hoài, hôm nay tới một lúc nào đó em cũng sẽ cần phải có một cái nguồn tài chính khác, chứ không thể nào mà cả hai chồng cứ phụ thuộc vô cái nghề của em bây giờ. Lỡ như em bệnh em nằm xuống thì sao, anh cũng phải có tiền để anh giúp em chứ. Thì em nghĩ là thôi kệ, mình cố gắng mình nhẫn nhịn qua khoảng thời gian này. Vậy thì cái sự nghiệp của bạn ấy bây giờ có thuận lợi không? Hiện tại cũng khá là ổn, em thấy cũng khá ổn, có nghĩa là nó tồn tại được lâu hơn những sự nghiệp trước đó của chồng em nha. Chồng em trước đó có khá là nhiều sự nghiệp, cũng start up cũng khá nhiều lần, nhưng mà đều gặp thất bại và quay trở về phụ em tiếp. Nó là giống như là một cái xoay tua, cho chồng em biết trước kết quả rồi nhưng mà em vẫn để cho chồng em làm. Tới bây giờ thì em thấy cái này là tồn tại lâu nhất thôi, chứ em cũng chưa biết là tương lai nó sẽ như thế nào, mà cũng hy vọng là có gì đó để cho chồng em đỡ phải cảm thấy tủi thân. Thực ra mọi sự nó đều ổn với một điều kiện, riêng cái gì cũng được, nhưng trong cái việc trưởng thành cùng các con thì phải có cái chung. Tại vì em không thể nào làm thay vai trò của Khánh trong cái vị thế của người cha được, và ngược lại Khánh cũng không thể thay cho em ở vị thế người mẹ. Đôi khi cũng thấy tủi thân tại sao mình không có thời gian nghỉ ngơi á, mà cũng không thể yêu cầu người khác sống theo ý mình được, nên là giờ em nghĩ là mình cứ làm tốt vai trò mình, đối xử tốt nhất có thể với gia đình của mình, với chồng mình thôi. Chồng mình nếu mà không thấy là lui về phụ vợ được thì ok, còn nếu mà muốn ra ngoài làm hay gì cũng ok. Mà tại sao chồng mình lại đi ra ngoài đâu để khởi nghiệp, tại sao không ở lại chăm sóc vợ mà rồi xong nhấn nhịn qua năm sau đó khởi nghiệp cũng được, mà cứ bắt buộc là phải làm bây giờ đó. Cho nên là vợ chồng em, mà dù sao chuyện cũng đã xảy ra rồi, nên là em chỉ biết là đón nhận nó và thông cảm nhất có thể để mà có thể làm tốt vai trò của mình thôi. Giờ tin mình bị trầm cảm chưa? Cũng có những lúc mà em đang trong phòng ngủ quay với kịch bản, xong rồi con ngủ, em tranh thủ xuống quay, đêm con ngủ 11-12 giờ em giữ clip. Em thấy mọi thứ nó dồn mình mà con lại có chịu mình, em không chịu ai khác. Em thấy một khoảng thời gian này sẽ là khoảng thời gian khó khăn. Em nghĩ là trước sau thì nó cũng sẽ trôi qua lẹ thôi, con mình nó sẽ lớn nhanh mà. Em chỉ mới sanh 5 tháng thôi. Nó đang không ổn đó Thanh ơi. Thì em nghĩ là có thể do khoảng thời gian này mới sinh, xong nên em nhạy cảm hơn, đúng không chị? Bây giờ em mới chịu bộc lộ là bởi vì nó cũng bắt đầu gần đến cái giới hạn đó rồi, chứ không có nghĩa là tại vì em mới sinh đâu. Bởi vì vấn đề ngay từ trong tư duy của em nó đã là cái câu chuyện mà em không có cho phép mình được nghỉ ngơi. Và thậm chí chị tin rằng thỉnh thoảng Thanh vẫn có cái suy nghĩ này nè, đó là vì em cứ nghĩ rằng là mình may mắn hơn nhiều người khác,
cho nên em còn không cho bản thân mình được rảnh luôn. Có nghĩa là thực tế có những cái khoảng thời gian mà em hoàn toàn có thể buông mọi thứ xuống, em nằm nghỉ ngơi hoặc là em không cần phải làm gì cả. Nhưng một cái sự giằng xé bên trong á, đôi khi em sẽ tự không cho phép bản thân mình là được hưởng thụ cái điều đó nữa. Vì những cái vấn đề về cơm áo gạo tiền, vì cả cái điều mà em cho rằng là mọi thứ mình đang có là mình may mắn, vậy thì mình không được quyền lười biếng với cái may mắn mà mình đang có. Và điều đó nó làm cho em bị kiệt sức. Sức thì nó có hạn em. Thậm chí em cũng không biết phải khóc làm sao. Tại em khóc nhiều rồi nên em nghĩ không giải quyết được gì. Mà em cũng biết cái lỗi đó phải của em không. Bây giờ em yêu cầu quá nhiều hay không. Đó là lý do tại sao ngay từ đầu chương trình á, khi mà gặp em là chị đã chia sẻ là cứ mỗi lần mà chị mở nội dung ra, chị làm tất cả những vấn đề thuộc về chuyên môn mà đụng tới cái từ trầm cảm cười là cái nhân vật đầu tiên chị nhớ tới, là chị nhớ tới Thanh. Rồi bây giờ thì em cũng đã làm MC của chương trình này rồi. Tới cái mục nào thì em biết không? Rồi. Mục mẹ bỉm nhắn gửi đó em. Nếu mà em muốn nhắn gửi thì em muốn nhắn gửi đến ba mẹ hai bên. Đầu tiên con rất là cảm ơn ba mẹ hai bên đã luôn luôn là bên cạnh hỗ trợ và chăm sóc con. Cũng mong muốn gửi đến chồng là những cái khó khăn em trải qua, mong là anh có thể nhìn thấy được và trưởng thành hơn. Con nó đang lớn hơn từng ngày, mà anh thì một khi anh đã tập trung với cái gì, anh tập trung quá mức vào đó mà anh bỏ quên là mình vẫn còn con cái, còn vợ mình nữa. Thì em thấy là anh nên biết cách cân bằng mọi thứ lại, biết cách lắng nghe nhiều hơn. Tại vì thông thường hai đứa mà nói chuyện nhau thì sẽ không nói chuyện được quá lâu. Bên cạnh đó cũng muốn nhắn gửi đến những cái mẹ bỉm sữa là trong lúc mà mình trầm cảm thì cũng đừng nên gắn gượng quá giống như em. Sẽ có ngày giống như ngày hôm nay nè. Con cái là cái động lực duy nhất khiến cho mình cảm thấy cuộc đời mình vẫn còn lý do để mà mình cố gắng nhiều hơn. Giờ chốt một câu thôi ha, cho Thanh và cho các bạn khác nữa. Nhớ cái nguyên tắc này, đôi khi chúng ta muốn cuộc sống của mình nó nhẹ nhàng hơn á, mình phải biết đổ ra bớt. Đổ ra bớt thì nó mới nhẹ mà. Bây giờ là chương trình sẽ có một số phần quà dành tặng cho em. Một phần quà đến từ nhà tài trợ, đó chính là sản phẩm Fito Bimbi Appetito Siro ăn ngon 3 tác động, được chiết xuất từ 100% thảo dược châu Âu, giúp trẻ ăn ngon tự nhiên, tăng cường tiêu hóa hấp thu, bổ sung vi chất từ thực vật. Sản phẩm nhập khẩu nguyên hộp từ Italy, dùng cho trẻ từ 6 tháng tuổi, vị ngọt thanh dễ uống. Nhà tài trợ xin tặng thêm cho bé một ba lô gấu Fito Bimbi, ba lô xinh xắn dành cho bé mang đồ đi học, đi chơi nè. Đây là cốt súp heo và ăn mặn, một sản phẩm của Quốc Việt Food giúp cho món ăn thơm ngon tròn vị. Xin cảm ơn rất là nhiều. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Quý vị đừng quên khung giờ phát sóng của chúng tôi 21 giờ 15 phút trên kênh HTV9 vào thứ Tư hàng tuần. Chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn đến nhãn hàng Fito Bimbi Appetito Siro ăn ngon 3 tác động, được nhập khẩu nguyên hộp từ Italy đã đồng hành cùng chương trình. Bây giờ thì chúng tôi xin phép được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.